Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Ma quỷ thứ này tin thì có tin hay không tin thì không có. Tôi không có việc làm, vô tình vào một siêu thị lớn. Bà chủ xinh đẹp cho tôi tiền lương đãi ngộ thật sự yêu cầu duy nhất là muốn tôi ngủ cùng cô ta. Kể từ đó, điều kỳ lạ xảy ra, khủng bố cứ đến, thì ra tất cả đều là vì chuyện đó. Hôm nay tôi đi ngoại ông tìm nhà giá rẻ để thuê. Khi đi ngang qua một khu phố mới xây, nhìn thấy một siêu thị ở cửa tuyển dụng. Đơn tuyển dụng đã thu hút tôi ngay từ cái nhìn đầu tiên. Tuyển dụng một người can đảm, nhân viên ca đêm có thể thức khuya. Lương tháng 6 không chỗ ở, tôi không sợ. Là một người nổi tiếng can đảm, thức khuya là chuyện thường ngày. Một nhân viên bán hàng đêm có thể có mức lương cao tôi chưa thấy nó. Không cần suy nghĩ nhiều, tôi đã đi thẳng vào siêu thị. Tôi tìm thấy bà chủ siêu thị. Bà ấy là một người ăn mặc thời trang, người phụ nữ xinh đẹp. Không thể nhìn thấy tuổi cụ thể của cô ấy, đang ngồi ở quầy thu ngân làm móng tay. Nhìn thấy tôi, cô ấy ngẩng đầu lên và cười. Bạn là nhân viên bán hàng ban đêm phải không? Tôi nhanh chóng tiến lên để bày tỏ mục đích, tự giới thiệu. Hỏi cô ta canh việc này cụ thể có yêu cầu gì. Bà chủ xinh đẹp rất nhanh nhẹn nói không có yêu cầu gì, chỉ cần dám thức khuya là được. Giờ làm việc là từ tối 10 giờ đến 6 giờ sáng ngày hôm sau. Nhưng bình thường không có kỳ nghỉ cố định, có việc có thể xin nghỉ phép. Tôi có thể làm gì? Tôi hơi ngạc nhiên, yêu cầu này quá đơn giản. Một ngày chỉ làm việc 8 tiếng, tiền lương đều vượt quá canh nhân cổ trắng rồi. Nhìn thấy khuôn mặt của tôi không thể tin được. Cô chủ xinh đẹp lại nói, thức khuya làm việc vẫn rất vất vả. Ngoài tiền lương, cứ 3 tháng lại có một lần. Thế nào rồi? Tôi chính xác là tôi có thể chịu đựng khó khăn. Thức cả đêm đâu có ngu đâu. Nghe còn có phúc lợi. Tinh thần hiện tại của tôi là phải gật đầu đồng ý. Cô chủ xinh đẹp lại nói, nhưng bạn phải có gan lớn. Buổi tối gặp phải khách lạ, bạn không thể sợ hãi. Khách lạ? Tôi hỏi cô ta có ai ở gần đây không? Nửa đêm trở về gây rối. Bà chủ không trả lời trực tiếp, nhưng vẻ mặt hơi cau mày của cô ấy, tôi đoán 89 phần 10. Bây giờ đang ở thời đại nào rồi? Tôi sẽ gọi cảnh sát, thế là xong. Tôi lập tức nói rằng tôi không sợ hãi. Nghĩ, có lẽ lương cao có liên quan rất nhiều đến chuyện này. Cô chủ xinh đẹp cười, vậy là được rồi. Nếu không sao, tối nay bắt đầu đi làm đi. Tôi vui vẻ đồng ý không có vấn đề gì. Cô chủ xinh đẹp lấy ra một chiếc chìa khóa trong túi và đưa để cho tôi chuyển hành lý đến ký túc xá. Ký túc xá nằm ở tầng 7 của tòa nhà số 2 trong khu vực. Tôi sống một mình. Sau khi tôi thu dọn xong hành lý và đến chỗ ở, nhìn thấy điều kiện ký túc xá tôi không khỏi lại sửng sốt. Phòng này cũng tốt quá nhỉ. 2 phòng 1 nhà, tất cả các loại đồ nội thất. Ngay cả giường trong phòng ngủ cũng mới, hoàn toàn vượt quá mong đợi của tôi. Tôi thậm chí còn nghi ngờ có phải mình đang mơ một giấc mơ đẹp không. Đóng gói đồ đạc. 8 giờ tối tôi đến siêu thị. Cô chủ nhìn thấy tôi xong liền cười nói Tiểu Văn, hôm nay coi như bạn đã quen với công việc rồi. Sau này đi làm đúng giờ là được, không cần nhắc đến tiền. Tôi nghĩ ngày đầu tiên đi làm phải để lại ấn tượng tốt. Cô chủ chỉ bảo tôi. Sau khi dạy tôi sử dụng radio chỉ cần đưa tôi đến quen thuộc với vị trí của các loại sản phẩm khác nhau. Toàn bộ siêu thị khá lớn, bên trong còn có phòng chứa đồ và nhà vệ sinh. Tôi đi qua từng kệ một, theo những gì trên đó. Nhưng khi tôi nhìn thấy siêu thị, khi hàng hóa được đặt trên kệ ở góc, tôi dừng lại, trong lòng một hồi nghi ngờ. Trên kệ này là máy ghi âm, đèn, quần nữ, khăn tay hoa, nam, thậm chí còn có ví tiền. Những sản phẩm này chỉ phổ biến vào những năm 90. Còn nhiều nữa, những thứ lạ mà tôi không thể gọi tên. Tất cả chỉ là một đống đồ cổ cũ. Bây giờ, vẫn có người mua những thứ này. Tôi nghi ngờ hỏi chị Hạ những thứ này. Chị Hạ dừng lại một chút rồi nói, gặp khách hàng lấy đồ trên kệ này, cho dù hắn ta có trả tiền hay không, bạn cứ để hắn ta đi. Tôi hỏi tại sao? Vậy lý do tiền không kiếm được là gì? Nhưng cô ta dường như không muốn giải thích vấn đề này. Chỉ là những thứ này không phải để kiếm tiền. Ai coi trọng thì để hắn lấy đi. Mặc dù tôi nghi ngờ, nhưng cũng không tiếp tục hỏi. Chuyện này cô chủ quyết định. Sau đó chị Hạ lại chỉ vào phòng chứa đồ nghiêm túc. Đừng bao giờ vào phòng chứa đồ. Ngay cả khi đồ trên kệ đã bán hết cũng đừng đi. Hiểu chưa? Tôi tự hỏi có gì trong kho. Bí mật thương mại. Phần tiếp theo biểu cảm có chút nghiêm túc. Tôi gật đầu, tôi hứa sẽ không đi. Vô thức, thời gian đến 10 giờ tối. Cuối cùng tôi cũng đã quen thuộc với mọi thứ trên kệ. Có lẽ chị Hạ lúc này lấy một cái túi xách, đặt trên vai và sẵn sàng đi. Tiểu Văn, tôi đi đây. Bữa tối và bữa tối đã sẵn sàng trong tủ lạnh. Bạn đói thì dùng lò xào sóng làm nóng ăn. Cơm ăn vặt trong siêu thị cũng có thể ăn tùy ý, nhưng đừng uống. Tôi trở lại. Chị Hạ, chị cứ yên tâm đi, tôi sẽ canh gác siêu thị. Chị Hạ gật đầu. Tôi sẽ đến đúng 6 giờ sáng để đổi ca với bạn. Buổi tối buồn chán, bạn tự tìm cách giấc thời gian, không cần kiềm chế. Chị Hạ nói xong câu này liền trực tiếp đi rồi. Tỷ lệ lấp đầy của khu vực mới này không cao. Gần đây cũng không có cửa hàng nào mở cửa. Toàn bộ khu vực chỉ có chỗ này sáng đèn. Trong 2 giờ tôi đến siêu thị, ngay cả một khách hàng đến mua đồ cũng không có. Cho đến 12 giờ đêm, tôi mới nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa. Rồi một ông chú trung niên bước vào. Lần đầu tiên nhìn thấy tôi, ông ấy đã rất ngạc nhiên. Người mới. Tôi mỉm cười gật đầu, hôm nay vừa đi làm. Bạn cần gì? Ông chú trung niên nhìn tôi từ trên xuống dưới, sau đó mới chỉ vào trước mặt tôi. Tủ đựng thuốc lá. Lấy cho tôi bao lớn đi. Tôi sửng sốt.
Đây là một nhãn hiệu cũ, hiện nay trên thị trường về cơ bản là không mua được. Lúc trước không chú ý, bây giờ nhìn xuống. Trong tủ thật sự có 3 tệ một gói. Tôi lấy một cái ra khỏi tủ cho ông ta. Trước tiên hãy nói rằng ông chú này thực sự ghiền. Sau khi chú nhận, còn chưa mở ra thì đặt lên mũi ngửi một chút. Sau đó mới từ trong túi rút ra 3 đồng nén cho tôi. Sau đó cười nói tốt. Đó là mùi này, hiếm có ai có thể nói chuyện. Tôi cũng có thêm một câu nữa. Tôi cũng phải chú ý sức khỏe. Chú lạnh lùng một chút, lại nhìn tôi một cái thật sâu. Người đẹp nhỏ, bạn là người tốt. Nghe tôi nói này, bỏ việc đi. Khuôn mặt tôi khó hiểu. Thật không dễ dàng gặp được công việc tốt, làm sao có thể từ chức. Vẫn không hiểu, tôi hỏi chuyện gì đang xảy ra. Hắn rời khỏi siêu thị, không đi trong nháy mắt. Không lâu sau khi chú đi, lại một người phụ nữ có tư thế đi bộ kỳ lạ nữa, còn mặc một bộ sườn xám màu đỏ. Vừa vào siêu thị cũng không nói chuyện, đi thẳng đến góc trong cùng của siêu thị. Nó rất đẹp, toàn thân lộ ra khí chất thanh lịch của quý cô. Chỉ là sắc mặt của hắn có chút nhợt nhạt, nhưng mà môi son màu đỏ tươi. Phản ứng đầu tiên của tôi, chắc cô ta là một cô gái đi làm đêm nào đó, nếu không sẽ không mặc như vậy. Hơn nửa đêm có vẻ lạ. Khi tôi đánh giá cô ấy trong tim mình, hắn cầm một chiếc khăn tay hoa đến quầy thu ngân, mặt không biểu cảm nói với tôi, chiếc khăn này có đẹp không? Tôi nói đẹp, rất hợp với cô. Cô gái nghe tôi nói vậy không nói nữa, lấy khăn tay hoa và quay lại. Đi thôi. Khi tôi đến cửa, tôi nhận ra cô ta không trả tiền. Tôi vừa định gọi hắn lại, đột nhiên nhớ ra, khăn tay hoa là đồ cổ trên kệ ở góc. Chị Hạ đã nói những thứ đó rồi, khách không trả tiền cũng không sao. Tôi không nhịn được nhìn thêm cái bóng dáng duyên dáng của cô ấy. Nhìn này, cuối cùng tôi đã phát hiện ra tư thế đi bộ của cô ấy. Lý do kỳ lạ, cô ấy không hề đi, hắn trôi dạt và di chuyển về phía trước. Phát hiện này làm tôi run rẩy. Một ý nghĩ khủng khiếp tràn vào đầu tôi. Hắn không phải là người sao? Ngay lúc này, trước người đột nhiên lại truyền đến một giọng nói non nớt. Chị ơi, em muốn con ếch này. Tôi nhìn xuống, một cậu bé 7-8 tuổi, không biết khi nào ôm một con ếch, đứng trước quầy thu ngân, nhìn tôi. Ếch cũng là sản phẩm cổ trên kệ đó. Tôi cười, lấy đi đi. Cậu bé trông rất vui. Chị ơi, chị thật tốt bụng. Tốt hơn nhiều so với kẻ xấu đã cướp con ếch của em. Sau khi nói xong câu nói khiến tôi khó hiểu này, cậu bé quay lại ôm con ếch tiếc và bỏ đi. Nhìn cậu bé bước đi, da đầu tôi tê dại trong nháy mắt, lưng sau lạnh. Nó không đi bộ, mà bay đi. Tôi nhìn lên thời gian, 1 giờ sáng. Cậu bé nửa đêm này đến từ đâu? Tôi càng nghĩ càng sợ. Người phụ nữ mặc sườn xám và cậu bé vừa rồi sẽ không phải là... Nghĩ đến khả năng khủng khiếp đó, suýt nữa thì ngã xuống đất. Nếu bạn gặp một người đi bộ vào giữa đêm, sẽ không tốt hơn tôi đâu. Cuối cùng tôi cũng hiểu chuyện gì đã xảy ra với vị khách lạ trong phần tiếp theo. Nhưng suy nghĩ thứ hai, có vẻ như họ cũng không làm gì tôi. Tôi không đáng phải sợ như vậy. Kể từ khi cậu bé đó ra đi, siêu thị chưa từng có một vị khách nào. Bên ngoài cũng yên tĩnh, thỉnh thoảng còn có mèo hoang kêu dưỡng sinh. Thật đáng sợ. Tôi định làm gì đó, làm dịu bầu không khí này. Vì vậy, tôi lấy điện thoại di động ra và mở âm nhạc của Nhiên tốt hơn nhiều rồi. Tôi vứt bỏ ý nghĩ kinh khủng vừa rồi. Có lẽ tôi mắt hoa mới nhìn thấy thế. Bởi vì đồng hồ sinh học của tôi vẫn chưa được điều chỉnh. Lúc 12 giờ sẽ hơi buồn ngủ. Vừa nghe nhạc vừa chịu đựng. Thời gian cũng từng chút một đến 6 giờ sáng. Lúc này điện thoại cũng hết điện tự động tắt máy rồi. Nhưng cuối cùng cũng đến giờ tan làm rồi. Sau nửa đêm mặc dù không sợ lắm, nhưng trong lòng vẫn lúc nào cũng căng thẳng. Luôn treo hình người phụ nữ và cậu bé sườn xám đỏ đó. Tôi đã có một đêm khó khăn. Nó giống như một cuộc chiến. Mệt quá. Một lát sau, có tiếng bước chân ngoài cửa. Chị Hạ cuối cùng cũng đến rồi. Mệt rồi, mau về nghỉ ngơi đi. Tôi vừa định báo cáo chuyện buổi tối cho cô ấy. Cô ta vẫy tay ngăn tôi lại. Được rồi, có chuyện gì đợi khi bạn đến làm việc thì nói sau đi. Bây giờ đi nghỉ ngơi đi. Tôi do dự, đành phải từ bỏ trước. Tôi nói tạm biệt, đi thẳng về phía chỗ ở. Chờ buổi tối đến rồi nói sau đi. Ngay khi tôi đi đến tầng dưới của ký túc xá, tôi ở xa, nhìn thấy một bóng người duyên dáng đứng ở cửa hành lang. Nhìn gần hơn, tôi sợ đến nỗi toàn thân run rẩy. Đây không phải là người phụ nữ mặc sườn xám đỏ lúc nửa đêm sao? Trong tay còn có khăn tay hoa. Tôi không dám đi tiếp, dừng chân run rẩy không biết làm gì. Người phụ nữ sườn xám đỏ vẫn là một bộ lạnh như băng, không có biểu cảm. Cô ấy đứng đó, giống như một người vợ chờ chồng trở về. Thấy tôi, đôi môi đỏ tươi của cô ấy mấp máy, muốn nói mà thôi, nhưng cuối cùng vẫn không mở miệng. Tôi cảm thấy cô ta thật sự không có ác ý. Vì vậy, tôi đã có đủ can đảm để mở miệng. Sao cô lại đứng đây? Chờ ai vậy? Cô gái hơi nhíu mày, vẻ mặt có chút rối rắm. Một lát sau mới nói với giọng điệu quan tâm. Đi nghỉ ngơi đi. Tôi đơ rồi, có lẽ tôi đã nghĩ quá nhiều. Có lẽ trước đây có thể là tôi nhầm lẫn, bị ảo giác. Đồ không sạch sẽ sao có giọng nói như vậy. Tôi gật đầu với cô ta, không nói gì nữa, đi nhanh qua hắn, đi thẳng vào thang máy. Đi trên hành lang trời lạnh như vậy. Cô ta mặc sườn xám có hơi mỏng không? Cũng không lạnh. Ở đây ngoại trừ cửa hành lang có đèn chiếu sáng, hai bên hành lang dẫn đến thang máy hơi tối.
Tầng 1 cũng không có người ở, lúc này cũng không có ai từ trên lầu xuống. Yên tĩnh, cả hành lang. Chỉ có tiếng thở và tiếng bước chân của tôi. Nghe được trong lòng tôi có chút yên câu. Tôi cố gắng bước đi nhẹ nhàng, nhưng cảm giác tiếng bước chân càng ngày càng nặng. Tôi cảm thấy có gì đó không ổn, toàn thân đều cảm thấy khó xử. Dần dần tôi có một ảo giác khủng khiếp. Tiếng bước chân không phải của riêng tôi, giống như có thứ gì đó đang theo sau tôi. Tôi chậm, hắn cũng chậm. Tôi nhanh, cô ta cũng nhanh. Tôi dừng lại, hắn ta cũng dừng lại. Nhưng tôi cảm thấy được, thứ đó càng ngày càng gần tôi. Cảm giác này làm tôi sợ chết khiếp. Tôi không dám quay đầu lại. Tôi lập tức tăng tốc độ đi đến trước thang máy. May mà thang máy dừng ở tầng 1. Tôi nhấn cửa thang máy và nó mở ra. Nhưng ngay trước khi tôi lên thang máy, vô thức quay đầu nhìn xuống hành lang, bỗng nhiên phát hiện người phụ nữ mặc sườn xám đỏ đó đã biến mất. Trái tim tôi thắt chặt, bước vào thang máy và nhấn nút ở tầng 7. Tôi muốn bay vào phòng ngay lập tức. Bầu không khí kỳ lạ này thật đáng sợ. Thang máy sẽ đến sớm thôi. Ngay khi cánh cửa mở ra, tôi vội vàng chạy ra ngoài. Vừa ra khỏi cửa thang máy, tôi đã bị một người đâm vào. Tôi nhìn, đây không phải là ông chú tối qua sao? Tôi chán nản hỏi. Chú cũng sống ở tầng 7. Chú có vẻ ngạc nhiên hơn, với giọng điệu không thể tin được. Sao cô lại sống ở đây? Vẻ mặt ngạc nhiên của chú làm tôi khó hiểu, nhưng tôi vẫn nói. Không ngờ chúng ta lại là hàng xóm. Chú đột nhiên cau mày, sắc mặt trở nên khó coi. Đừng nói chuyện với tôi nữa. Cúi đầu xuống, đi thẳng vào thang máy. Tôi hơi thắc mắc. Nhìn ông ta, không giống như người sẽ quan tâm đến chuyện nhỏ như vậy. Nhưng ngay lúc cửa thang máy đóng lại, chú đột nhiên lại nói một câu nghe lời tôi. Chuyển đi. Lời nói rơi xuống, chưa đợi tôi hỏi tại sao, cửa thang máy đóng lại. Nghe giọng nói của chú, tôi không khó nghe đâu, chắc ông ta biết gì đó. Tôi chợt nhớ ra, cô gái sườn xám đỏ và cậu bé trong siêu thị. Tôi không nhìn nhầm sao? Thêm vào cảm giác kỳ lạ vừa rồi và thái độ kỳ lạ của chú, tôi lập tức mồ hôi lạnh toát ra. Tổng cộng có 2 hộ gia đình trên tầng 7. Phòng đối diện chắc là chú rồi. Không được, phải tìm cơ hội hỏi chú. Cái quái gì thế này? Nếu là thứ thật sự không sạch sẽ, công việc tốt này, tôi thực sự không thể làm điều đó nữa. Đãi ngộ dù tốt đến đâu cũng phải còn mạng. Vừa nghĩ đến đây, sau cổ tôi đột nhiên lạnh buốt, giống như bị cái gì thổi một hơi lạnh vậy. Ngay sau đó là những cơn buồn ngủ. Buồn ngủ, tôi gần như không thể đứng được nữa. Trong đầu tôi chỉ còn lại một ý. Đầu ngủ. Nhanh chóng sặc sụa sờ vào phòng mình. Mở cửa và đi thẳng vào phòng ngủ. Đâm đầu vào giường. Mắt vừa nhắm lại liền trầm trầm ngủ. Trong mơ hồ tôi dường như nghe thấy trong phòng có chút động tĩnh. Tôi ngửi thấy một mùi thơm rất thơm, giống như mùi nước hoa trên người chị Hạ. Không biết ngủ bao lâu, cảm thấy mình chưa ngủ đủ. Tôi bị đánh thức bởi một tiếng gõ cửa dồn dập. Ai vậy? Tôi có chút không vui lớn tiếng hỏi một câu. Nhìn thấy điện thoại bên cạnh gối, xem thời gian mới phát hiện lúc này đã 4 giờ chiều rồi. Tôi đã ngủ được 10 tiếng rồi. Một giọng nói vang lên từ cửa. Cô Văn, tìm bạn để phối hợp điều tra. Tôi sửng sốt. Tôi chưa bao giờ làm chuyện xấu, nhưng tôi không dám bỏ bê, trả lời một câu, chờ một chút nhé. Sau khi mở cửa, một ông can hỏi thẳng vào vấn đề. Hàng xóm ở đối diện, bạn có biết nhiều không? Hàng xóm, chắc là nói ông chú tối qua. Tôi thành thật tỏ vẻ không hiểu. Tôi mới chuyển đến hôm qua, cũng là hôm qua vừa gặp. Cảnh sát nhìn tôi một cách kỳ lạ. Ông can hỏi bạn gặp anh ấy hôm qua. Tôi gật đầu khó hiểu nói, đúng vậy. Có chuyện gì vậy, chú ông can? Hắn chết rồi. Tôi trực tiếp kêu lên, chú trung niên chết như thế nào? Lúc sáng vẫn ổn. Tôi hỏi chuyện gì đang xảy ra, chú cau mày nói, thời gian chết là sáng hôm qua. Bạn có chắc là người vừa gặp hôm qua không? Đầu tôi nổ tung, làm sao có thể? Vậy những gì tôi nhìn thấy tối qua và sáng nay, có phải theo lời của ông can là chú ấy 44 không? Thời gian chết là sáng hôm qua, vậy những gì tôi nhìn thấy tối qua và sáng nay, nhưng ông can sẽ không lừa tôi. Tôi không biết phải trả lời thế nào nữa, ngơ được một lát mới tỉnh. Tôi thực sự chỉ mới gặp ông ấy đêm qua, tôi mới chuyển đến hôm qua. Ông can sẽ không nghi ngờ tôi và cái chết của chú có liên quan chứ? Ông can tôi dường như nhìn thấy sự bất an của tôi, lúc này lên tiếng an ủi bạn đừng sợ. Đã xác định rồi, không phải vụ án hình sự, tôi cũng chỉ tìm bạn để tìm hiểu tình hình, giao lại cho bạn đồ. Nhưng tôi cảm thấy ánh mắt ông can nhìn tôi có chút không đúng. Tôi nghi hoặc hỏi giao cho tôi cái gì. Ông can lấy một chiếc chìa khóa ra, đưa cho tôi một tin nhắn. Nói là đưa chìa khóa nhà cho hàng xóm đối diện. Khi nói đến đây, cảnh sát trước mặt cũng lộ ra một tia nghi ngờ. Chắc cũng không hiểu tại sao người chú đã chết lại làm như vậy. Cái chết của chú chắc chắn không đơn giản như vậy. Hắn đưa chìa khóa phòng cho tôi làm gì? Tôi không quen với ông ta. Tôi suy nghĩ một chút rồi quyết định hỏi tình hình của chú. Ông can có thể cho cháu biết chú ấy 44 như thế nào không? Để tôi đi gặp chú ta. Ông can do dự, có vẻ rất khó khăn, dừng lại một lúc lâu mới nói. Hắn đã uống rất nhiều thuốc ngủ. Nếu cô không sợ thì đi đi. Nói chuyện, tôi nhìn thấy mấy người mặc áo khoác trắng bên kia vừa đúng lúc đem thi thể của chú mang ra ngoài, đang chuẩn bị đi thang máy xuống. Ông can vẫy tay với họ, dấu hiệu dừng lại. Tôi vội đi qua cắn răng, dám mở tấm vải trắng che trên xác chết.
Toàn bộ da mặt bị trắng bệch, lại cảm giác như trước khi chớt nhìn thấy điều cực kỳ khủng khiếp vậy. Tôi nói sao không vuốt mắt lại cho chú ta, để hắn mở mắt cũng kỳ. Một người mặc áo khoác trắng, nhìn tôi kỳ lạ, nói mắt chú ta nhắm. Tôi thấy rõ ràng, lúc này lại nhìn một cái, mắt của chú quả nhiên là nhắm lại. Tôi sợ, không dám nhìn chú nữa. Lúc này ông Can bên cạnh nói với tôi còn một việc nữa. Nếu người chất giao ngôi nhà cho bạn, bạn phải giúp chú ấy sắp xếp mọi chuyện. Tôi không thân với chú ta, sao lại để tôi lo chuyện của chú ta? Chuyện này không thể tìm người thân của chú ta sao? Ông Can giải thích là chúng tôi đã điều tra rồi. Chú ấy đã ở bệnh viện 1 tuần, không có người thân nào khác. Giấy của nạn nhân, trên tờ giấy cũng nói nhờ bạn lo hậu sự. Đúng rồi, chi phí đừng lo lắng. Anh ta có 20.000 đô la trong tủ đầu giường. Bạn lấy dùng là được. Nói rồi, ông Can lấy trong túi ra một tờ giấy đưa cho tôi. Nhìn xem chú ta viết gì đi. Tôi sợ hãi nhận lấy ghi chú. Bạn xem trên đó của nhiên viết một đoạn văn. Ý nghĩa đại khái là đưa chìa khóa cho người hàng xóm, lo cho đời sau. Chú trung niên hình như đã sắp xếp từ lâu rồi. Ông Can vỗ vai tôi, nghiêm túc nói, cứ làm như vậy đi. Dù sao thì các bạn cũng là đồng nghiệp, hắn không có người thân, chỉ có thể bạn giúp. Tôi còn nghi ngờ hơn, mối quan hệ đồng nghiệp. Ông Can nhìn tôi một cách kỳ lạ. Không phải bạn cũng làm việc ở siêu thị ở tầng dưới sao? Cô chủ là một phụ nữ trẻ, xinh đẹp, phải không? Đúng vậy, tôi làm việc ở siêu thị. Đúng rồi, nạn nhân từng làm việc ở siêu thị. Sau khi chủ nói xong, toàn thân tôi lại bị điện giật. Chú trung niên cũng làm việc ở siêu thị. Ông Can lấy điện thoại ra và nói được rồi. Bạn để lại điện thoại cho tôi, đến lúc đó sẽ có người của nhà tang lễ liên lạc với bạn. Chi tiết về tang lễ, họ sẽ nói chuyện với bạn. Tôi ngơ ngác nói số điện thoại di động cho ông Can, ánh mắt lại nhìn chú một cái. Trong khoảnh khắc chú ấy được phủ một tấm vải trắng, tôi đột nhiên thấy mắt chú mở to. Tôi gần như hét lên, ông Can, tôi sợ quá thì sao? Tôi nói chú mở mắt rồi. Họ mở ra không nhìn, nói không có. Nó vẫn khép. Nhưng tôi luôn cảm thấy cảnh vừa rồi không phải là ảo giác. Cảm giác như chú muốn nhắc nhở tôi điều gì đó. Tôi không khăng khăng nói thêm gì nữa. Ông Can chắc cũng không tin. Làm không tốt còn sẽ nghĩ đầu óc tôi có vấn đề. Cái chất của người chú trung niên để cho tôi trong lòng bao phủ một tầng quỷ dị đáng sợ. Khói mù toàn thân đều bất an. Tôi định hỏi chị Hạ khi đi làm vào buổi tối, đi xác nhận công việc của chú. Ông Can thấy tôi đang lo lắng. Đừng nghĩ nữa, đi nghỉ ngơi đi. Tôi vội vàng chạy về phòng rửa mặt. Bây giờ mới 5 giờ chiều. Lúc này tôi không có tâm trạng để nghỉ ngơi. Tôi phải đến siêu thị hỏi chị Hạ trước. Nhưng khi tôi sắp xếp và đi ra ngoài, tôi đột nhiên nhận ra, trước đây khi tôi thức dậy và mặc quần áo được xếp gọn gàng trên giường. Nhưng tôi nhớ, trước khi đi ngủ cũng là bừa bãi cởi ra, quần áo vứt sang một bên. Hôm qua điện thoại hết pin tự động tắt máy rồi. Tôi không sạc đã ngủ thẳng, có nghĩa là tôi không phải là người duy nhất có chìa khóa phòng. Có phải là chị Hạ không? Tôi lắc đầu. Ý tưởng này cũng quá kỳ quái. Chị Hạ không giống loại người biết làm chuyện này. Không được, tốt hơn là tìm cô ấy hỏi rõ ràng. Nếu thật sự có cái gì không sạch sẽ, tôi không làm công việc này nữa. Tôi lập tức nhanh chóng xuống lầu đi siêu thị. Vừa đi đến cửa siêu thị, tôi đã thấy chị Hạ đang bận bổ sung hàng lên kệ. Siêu thị đầy những thùng các tông chứa đầy hàng hóa. Và nhìn, hàng hóa trên kệ về cơ bản đều trống rỗng. Tôi ngạc nhiên, siêu thị làm ăn tốt như vậy trong ngày. Hàng bán hết rồi. Đêm qua, một khách hàng cũng không có. Và khi tôi nộp đơn xin việc vào ngày hôm qua, không thấy nhân viên bán hàng nào. Bây giờ thấy cô ta tự bổ sung hàng. Chẳng lẽ ban ngày đều là hắn làm một mình? Nếu vậy, cô ấy là một cô chủ, làm lâu hơn tôi. Từ 6 giờ sáng đến 10 giờ tối đã 14 tiếng rồi. Làm thế nào một người phụ nữ có thể chịu đựng được? Chị Hạ đang bổ sung hàng có chút ngạc nhiên đến Tiểu Văn. Sao em đến sớm thế? Tôi không trực tiếp hỏi về ông chú, ngẫu nhiên nói nghỉ ngơi đủ rồi. Ở trong phòng cũng chán, nên đến siêu thị làm việc sớm hơn. Chị Hạ, chị đói rồi phải không? Sáng quên bảo bạn mang ít đồ ăn về rồi. Khi tôi thức dậy, tôi hơi đói. Sau khi nhìn thấy chú tôi chớt trông như thế nào, không muốn ăn nữa, tôi quyết định không đi đường vòng nữa, hỏi trực tiếp hắn. Chị Hạ, sáng nay hàng xóm của em chớt rồi. Chú nói chú ấy từng làm việc ở đây. Sau khi nghe tôi nói, động tác của hắn lập tức cứng đờ, biểu cảm cũng đông lại. Một lát sau mới có chút không quan tâm. Hắn từng làm việc ở đây. Vừa rồi tôi cũng thấy chú ta được đưa ra khỏi khu vực. Chị Hạ không quan tâm, làm tôi cảm thấy hơi khó chịu. Dù sao cũng là nhân viên cũ, vì vậy tôi lại nói chị Hạ. Chú ấy nói để tôi lo hậu sự cho chú ấy. Chị Hạ vẫn nhẹ nhàng nói miễn là không trì hoãn công việc buổi tối là được. Tôi do dự, lại nói ra chuyện tối qua. Chú nói chú đó 44 sáng hôm qua, nhưng tôi vẫn gặp hắn vào ban đêm, đến siêu thị mua đồ. Nói xong, tôi để ý thấy thân thể chị Hạ run lên một chút, sau đó mới nói tạm biệt. Hắn tự làm. Tôi nóng lòng và hỏi cô ta có chuyện gì vậy. Hắn đã làm điều không nên làm. Lời này nghe tôi không hiểu. Hắn đã làm gì mà không nên làm? Chị Hạ đầy một cái kệ, lại mở lại một thùng các tông tiếp tục bổ sung hàng. Đừng nhàn rỗi nữa.
Nhanh lên giúp đi. Hắn nhìn tôi vẻ mặt nghi hoặc, nghiêm túc mà nói, bạn chỉ cần biết, cái chốt của ông ta là tự nhận lấy. Chi Hạ từ đầu đến cuối cũng không giải thích rõ ràng tại sao tôi lại ở đêm qua. Lý do nhìn thấy chú ta, tôi không bỏ cuộc, lại nói về đêm qua. Người phụ nữ nhìn thấy sườn xám về cậu bé đó. Ai ngờ phản ứng của chị Hạ vẫn rất bình tĩnh. Lấy cái gì thì để họ lấy. Tôi sắp phát điên rồi, tôi đã nói rồi, hai người đó không đi bằng chân. Rõ ràng không phải động tác mà con người có thể làm. Nhưng chị Hạ lại cố ý tránh điểm mấu chốt, chuyện lấy đồ. Đừng nói họ lấy đồ không trả tiền nữa. Cho dù thật sự cho tôi tiền tôi cũng không dám nhận. Chị Hạ là cố ý. Thảo nào lương cao như vậy và sống trong một ngôi nhà đẹp như vậy. Siêu thị này không sạch sẽ. Cái gì? Bạn sợ hãi vào ban đêm? Vớ vẩn, tôi sắp sợ run rồi. Tôi muốn nghỉ việc ngay lập tức. Tôi gật đầu. Nói thật đi. Sợ hãi? Nghĩ rằng vì tôi đã bày tỏ sự sợ hãi. Chắc cô ấy nghĩ tôi không thể làm công việc này, chủ động sa thải tôi không muốn làm nữa. Ai ngờ câu trả lời của chị Hạ hoàn toàn vượt quá mong đợi của tôi. Không sao, sau này quen rồi thì không sợ nữa. Tôi sắp sụp đổ rồi. Hắn cố tình không trả lời câu hỏi của tôi. Công việc không sạch sẽ này, lương đãi tốt hơn nữa tôi cũng không thể làm được. Tôi cắn răng, vừa định nói thẳng là tôi nghỉ. Chị Hạ bỗng nhiên nhìn chằm chằm vào tôi, từng chữ một. Em có biết tại sao hắn ta chớt không? Ý cô ấy là gì? Chú trung niên, không đơn giản như tự phạt. Tôi căng thẳng, hỏi tại sao? Ánh mắt chị Hạ ngưng tụ vì chú ấy đã xin nghỉ. Nhìn chị Hạ, không đùa đâu, cũng không giống như cố ý đe dọa làm tôi sợ. Trước đó, nếu ai khuyên tôi nghỉ việc, tôi sẽ không đồng ý. Tôi chắc là không tin, nhưng cá nhân tôi, sau những gì đã xảy ra từ hôm qua đến bây giờ, tôi tin rồi, tôi vẫn còn một chút may mắn. Thế là rẽ vào góc nói chị Hạ, tối qua chỉ bán được một gói thuốc lá, khách còn không trả tiền nữa. Làm ăn tệ quá, chị còn cho tôi mức lương cao như vậy sao? Chị Hạ cười, không sao đâu. Kinh doanh tốt hay xấu không quan trọng. Không sao, miễn là siêu thị mở cửa, tiền lương là em nên nhận. Tôi lại nói không có việc làm ăn. Số tiền này tôi không yên tâm đâu. Những vị khách đó vào ban đêm cũng rất đáng sợ. Có gì không yên tâm vậy? Em thức khuya cũng rất vất vả. Chị Hạ lại nhìn riêng một vòng. Hạ giọng, đừng lo lắng. Nhưng thứ đó sẽ không dễ dàng làm hại em. Đồ để họ lấy tùy ý. Lần này tôi nghe rất rõ. Hắn đang nói về những thứ đó, chắc chắn không phải người. Hắn quả nhiên sớm đã biết trong siêu thị không sạch sẽ. Trong nháy mắt tôi đã hiểu rằng tôi đã bị mắc kẹt. Hàng ngày đối phó với những thứ không sạch sẽ đó. Tôi còn sống được không? Chị Hạ bỗng nhiên ánh mắt lạnh lùng, nhìn thẳng vào mặt tôi đi. Hãy nghĩ về chuyện xảy ra với chú Trần. Đó chính là chú trung niên mà em nói. Mạnh mẽ như thế nào? Tôi sao dám từ chức? Nhưng bây giờ tôi nghĩ bằng ngón chân cũng biết. Cái gọi là 44 chắc chắn là tay chân của những thứ không sạch sẽ đó làm. Chỉ là tôi không hiểu tại sao lại như vậy. Tôi vội vàng mở miệng, không muốn nghỉ việc, tôi không sợ chúng. Không sợ. Lời này tôi nói không có chút tự tin nào. Chị Hạ cười sâu sắc hơn tôi. Đúng rồi, miễn là em có thể tuân theo một quy tắc, họ sẽ không bao giờ làm hại em. Đừng sợ. Tôi hỏi quy tắc gì? Chị Hạ nói, bây giờ em cũng biết tình hình trong siêu thị rồi. Tôi cũng không giấu em nữa. Nhớ trong siêu thị, em có thể nói chuyện với họ, chơi với họ cũng được. Tôi nuốt nước bọt. Lẽ ra chị nên nói với tôi ngay từ đầu. Tôi không thể làm công việc này với mức lương cao hơn. Cố tình mở mức lương cao để thu hút tôi vào hố. Chị Hạ tiếp tục nói, nhưng ngay khi họ rời khỏi cửa siêu thị, bất cứ nơi nào bạn nhìn thấy họ, không thể nói chuyện với họ. Giả vờ như không nhìn thấy là được. Tôi mở to mắt, cả người đều căng thẳng. Nếu nói thì sao? Chị Hạ không tức giận nói. Tôi nhìn một cái, em nghĩ sao? Trái tim tôi đập thình thịch. Tôi nhớ rất rõ. Khi tôi đi ngủ vào buổi sáng, tôi đang ở cổng hành lang, lại đụng phải cô gái mặc sườn xám đỏ kia, còn chủ động chào hỏi. Mặt tôi trắng bệch. Chị Hạ, tôi đã nói chuyện với cô ta bên ngoài. Chị Hạ ngạc nhiên nhìn tôi, làm sao có thể? Em mới ở đây một ngày, không thể nhìn thấy họ ở bên ngoài. Tôi nhanh chóng khẳng định lại, thật đấy, còn có chú trung niên kia em cũng gặp rồi. Chị Hạ thấy tôi không có vẻ nói dối, sắc mặt cũng thay đổi. Em sẽ không bao giờ gặp lại cô ta nữa. Vì vậy, nếu em gặp lại cô ấy tối nay, lấy cho cô ta một hộp đồ trên kệ. Chỉ cần nói là trên kệ, em tặng cô ta son phấn. Đó không phải là đồ trang điểm cổ sao? Thấy tôi sửng sốt, chị Hạ trực tiếp đi qua, lấy một cái hộp tròn phẳng màu đỏ đưa cho tôi. Chuẩn bị đi. Hộp tròn phẳng tỏa ra một mùi hương nhẹ nhàng. Nó có mùi thơm, nhưng tôi không có tâm để nghĩ về nó. Sau khi căng thẳng, em có làm không? Thử đi, có thể qua được. Hôm nay em sẽ ổn. Lời này nói rất không tự tin. Tôi muốn khóc. Tại sao tôi lại dính vào chuyện này? Nhưng sự tra tấn này chắc chắn là không thể từ chối được. Muốn sống sót chỉ có thể kiên trì làm tiếp. Đến 10 giờ tối, chị Hạ lại về đúng giờ. Trước khi đi còn dặn dò tôi, sau này không thể ở ngoài siêu thị nói chuyện với khách. Sao tôi dám? Giống như hôm qua, trong siêu thị vẫn không có việc gì. Tôi hơi lạ. Khi tôi đến vào buổi chiều, mọi thứ trên kệ đều bán hết rồi. Vậy kinh doanh tốt như thế nào? Thời gian rất nhanh, đến 12 giờ đêm, vẫn không có khách. Tôi không thể đứng được nữa. Tôi ngồi ở đài phát thanh, bật máy tính lên xem phim. Hôm qua ngày đầu tiên tôi đi làm, không ngại chơi máy tính. Tôi sợ chị Hạ biết sẽ sa thải tôi.
Nhưng bây giờ tôi hiểu rồi, cô ta sẽ không sa thải tôi. Phim vừa xem được nửa, đột nhiên lại truyền đến giọng nói của cậu bé hôm qua. Chị ơi, em muốn con ếch này. Tôi vội vàng đứng lên nhìn, đúng là hắn. Cậu bé là một vị khách đặc biệt không thể đi bộ. Thế là tôi vô cùng lo lắng, đến lấy đi. Cậu bé như hôm qua, ôm con ếch thiếp bay đi. Tôi vẫn luôn chờ cô gái áo đỏ kia xuất hiện, sau đó đưa cho cô ta, hy vọng có thể qua được cấp độ này. Cho đến 5 giờ sáng, người phụ nữ vẫn không xuất hiện. Tôi đã rất lo lắng và hạnh phúc, bởi vì chỉ còn 1 giờ nữa thôi. Tối nay coi như tôi bình an đi qua rồi. Chị Hạ nói qua hôm nay sẽ không sao đâu. Khi kim đồng hồ trên tường chỉ vào 6 giờ, tôi hoàn toàn thở phào nhẹ nhõm. Người phụ nữ sườn xám đỏ không xuất hiện. Tôi ổn rồi. Chị Hạ cũng đúng giờ đến siêu thị đổi ca với tôi. Tiểu Vân, em có thể tan làm rồi. Thấy tôi bình an, dường như cũng là thở phào nhẹ nhõm. Tôi cười nói với chị Hạ, hôm nay cô gái đó không xuất hiện, em ổn chứ? Chị Hạ gật đầu, qua một ngày chắc chắn sẽ không sao. Tuyệt vời, tôi thoát được một viên đạn. Tôi nói lời tạm biệt với chị Hạ ngay lập tức. Lúc đi, chị Hạ lại bảo tôi lấy ít đồ ăn về. Tôi không từ chối. Tôi cầm đồ vừa đi đến cửa siêu thị. Chị Hạ nhìn thấy sự bất thường của tôi, quan tâm hỏi Tiểu Văn, trông em mệt lắm, đi bộ eo cũng không thẳng được nữa, em không khỏe à? Tôi cười khổ nói hôm qua ngủ quên gối rồi. Không có gì đâu, nhưng lần này có vẻ hơi nghiêm trọng. Thêm vào đó, tôi đã thức cả đêm trong căng thẳng. Lúc này toàn thân đều cảm thấy mệt mỏi. Không sao đâu, 1-2 ngày là có thể khôi phục. Không sao đâu, mau về nghỉ ngơi đi. Tôi đã lên kế hoạch rồi. Tôi sẽ ngủ, đặt báo thức, chờ 1 giờ chiều sẽ dậy. Tôi quyết định đến phòng của chú trung niên. Tôi luôn nghĩ chú ấy để lại chìa khóa cho tôi, không chỉ để tôi lo hậu sự đơn giản như vậy. Từ siêu thị về phòng, không chạm người phụ nữ sườn xám đỏ, tôi đột nhiên cảm thấy không còn sợ hãi nữa. Dù sao hai đêm tôi đều bình an vô sự. Tôi đã tắm nước nóng, đặt đồng hồ báo thức, ngủ luôn. Tôi ngủ rất ngon, thậm chí không có một giấc mơ, cho đến khi tôi nghe thấy tiếng chuông điện thoại đánh thức tôi dậy. Tôi vừa quay lại lấy điện thoại để tắt chuông báo thức. Nỗi đau ở lưng làm tôi kêu lên. Chết tiệt, vấn đề cổ cứng dường như nghiêm trọng hơn rồi. Tôi cắn răng làm đi. Bây giờ là 2 giờ chiều, sớm hơn đi làm. Tôi không quên mình sẽ làm gì. Tôi quay đầu lại, chỉ thấy quần áo lại xếp gọn gàng trên giường. Ai làm chuyện này vậy? Tôi nhớ rất rõ. Trước khi ngủ, quần áo bị tôi vứt sang một bên. Làm sao có thể như vậy? Nhưng suy nghĩ kỹ, tôi luôn nghe nói những thứ không sạch sẽ hại người. Vậy gấp quần áo cho người ta, chỉ có người mới làm thế. Không phải là ai đó khi tôi đang ngủ. Vào phòng tôi đi. Tôi nhanh chóng đứng dậy kiểm tra ví tiền. $100 vẫn còn đó, những thứ khác cũng không bị mất. Tôi lại đi kiểm tra cửa, cũng không có chút dấu vết nào. Khi tôi nghĩ về giấc ngủ của mình, lại có người khác vào phòng, tôi lại sợ hãi. Điều này còn đáng sợ hơn là nhìn thấy thứ gì đó không sạch sẽ. Nhưng kỳ lạ là gấp quần áo cho tôi làm gì? Nghĩ đi, người xếp quần áo cho tôi rất có thể là chị Hạ. Nhưng trong suy nghĩ, thật sự là như vậy cũng quá lố bịch phải không? Xem ra buổi tối còn phải hỏi cô ta ai còn chìa khóa phòng tôi. Vì không có gì bị mất, tôi cũng thư giãn, mặc quần áo và giặt xong. Tôi đi ra cửa, rút ra một chiếc chìa khóa khác trong cửa phòng đối diện. Trái tim một cái mạnh mẽ liền trực tiếp đi qua. Sợ ma giữa ban ngày. Chỉ là tôi không hiểu tại sao chú lại để chìa khóa, để lại cho tôi, hoặc là để lại một cái gì đó trong phòng, đặc biệt giao cho tôi. Khi tôi mở cửa và bước vào, khám phá cách bố trí của ngôi nhà này, về cơ bản giống như tôi sống, chỉ là kiểu dáng đồ nội thất cũ hơn một chút thôi. Tôi đã đi một vòng, không tìm thấy gì lạ cả. Thông tin như mã bí mật. Cuối cùng tôi mới nhớ ra đã nói rồi, trong tủ đầu giường có dày dặn 20.000. Tôi do dự một chút, mở tủ đầu giường ra. Vừa mở ra tôi lập tức sửng sốt. Ngoại trừ 2 đống tiền, còn 3 thứ nữa.